Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Lần này chúng ta sẽ cùng nhau nấu một nồi canh khổ qua thiệt là ngon để chuẩn bị ăn Tết nha các bạn ơi. Cách nấu này của mình không chỉ giúp các bạn dễ dàng nấu được nồi canh khổ qua thơm ngon, chuẩn vị, mà còn giúp bạn có thể tự mình thay đổi độ đắng theo như ý. Thích đắng nhiều hoặc đắng ít thì tùy theo khẩu vị của gia đình bạn ha. Nghe mùi thơm của nồi canh khổ qua thanh mát thôi là đã thấy Tết đến rồi. Nào chúng ta cùng làm ngay thôi nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tỏi cho vô cối để xay nhuyễn ha. Hai tép hành lá này thì mình cắt khúc phần đầu hành. Lá hành thì mình cắt khúc hoặc là cắt nhỏ cũng được, tùy ý các bạn nha. Mình dùng 20g nấm mèo khô đã ngâm nở và rửa sạch. Cắt nhỏ ra như thế này ha. Dùng thêm một vắt bún tàu 25g. Mình nhúng nhanh qua nước để cho dễ cắt chứ không cần ngâm nước nha các bạn. Cắt khúc khoảng 2,5 cm là được. Để hầm 1 kg sáo khổ qua, mình dùng ở đây là 800g, lượng nhân là được hết các bạn. Lượng thịt sẽ bằng 1/4 lượng khổ qua ha. Cứ như vậy mà các bạn lượng nha. Cho vào thố 500g thịt heo xay. Và mình thêm 300g tôm xay để tăng thêm độ kết dính cho nhân. Mình ướp vào đây 1 muỗng canh rưỡi hành tỏi xay, 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng canh nước mắm. Nấm mèo và bún tàu các bạn cho vô luôn. Trộn đều lên. Mình bao tay lại trộn cho thật là đều ha các bạn. Mình dùng thịt xay có khoảng 30% mỡ heo. Nếu các bạn dùng nạc nhiều thì có thể thêm mỡ vào cho phần nhân không bị khô ha. Các bạn có thể thay tôm bằng cá thắt lát hoặc là giò sống cũng được ha. Phần nhân thì các bạn dùng tùy theo ý thích nha. Mình để ở đây chờ thấm và đi sơ chế khổ qua nha. Khổ qua này trái to như thế này. Hôm nay mình mua cũng không được tươi lắm các bạn. Nhưng không sao, mình hầm vẫn ngon. Các bạn mua được khổ qua tươi sẽ ngon hơn nữa nha. Mùa đông bên mình rau củ không được phong phú lắm. Có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Mình cắt khổ qua thành khúc độ dài từ 5 đến 6 cm. Rồi dùng cán muỗng sắn lấy cái phần ruột ra. Cạo kỹ phần trắng bên trong, giúp dễ bám nhân và cũng giảm đi độ đắng nữa. Dễ dàng ha các bạn. Bây giờ mình đem rửa sạch, sau đó cho nước vào nồi để trụng khổ qua nè. Khi nước sôi thì mình lần lượt cho khổ qua vào trụng sơ. Mình đảo nhẹ trong 1 phút là được. Sau đó vớt ra rổ cho ráo nước. Tiếp theo mình nhồi khổ qua luôn ha. Cho thịt vào nè, ém xuống cho dẻ để không bị sút nhân khi hầm nha. Xong rồi mình thoa một ít nước mắm ở hai đầu là được ha. Rất dễ phải không nè?
Bây giờ mình đi hầm ổ qua nha. Cho vào nồi 1 lít nước dừa và 1 lít 3 nước lạnh. Nước dừa sẽ giúp cho nước hầm mình ngọt hơn, đồng thời giảm vị đắng của khổ qua nữa đó các bạn. Mình thêm một ít gia vị vào trong nước này. 1 muỗng canh vung bột nêm, mình dùng bột nêm gà. 1 muỗng cà phê muối. Khi nào hầm xong mình sẽ điều chỉnh cho vừa ăn hết các bạn. Các bạn chú ý chỗ này nha, để điều chỉnh độ đắng như ý nè. Nếu bạn thích ăn đắng thì có thể dùng hoàn toàn bằng nước lọc, hoặc các bạn có thể dùng nước hầm xương thì càng ngon. Nếu thích ít đắng hơn thì tăng lượng nước dừa lên và giảm phần nước lọc lại. Đơn giản vậy thôi. Nước canh sôi rồi thì mình cho thêm vào 5 trái ớt và 2 củ hành tím cho nước canh thơm hơn nha. Ớt sẽ làm giảm đi vị đắng của khổ qua, đồng thời giúp cho nước canh mình thơm hơn chứ không bị cay đâu nha các bạn. Các bạn cứ yên tâm. Khi canh sôi mạnh thì các bạn giảm lửa dưới mức trung bình và mình hầm, không cần đậy nắp đâu nha. Xin thông báo đến tất cả khán giả yêu thương, hiện nay kênh TikTok chính thức của mình là Cô Ba Bình Dương Channel và Facebook chính thức là Cô Ba Bình Dương Channel bí quyết nấu ăn. Những kênh có tên nhại theo lấy danh nghĩa và video của mình cắt xén để re-up đều là giả mạo. Mong các bạn hết sức chú ý khi follow TikTok và Facebook Cô Ba Bình Dương. Xin chân thành cảm ơn. Sau 40 phút thì khổ qua đã mềm rồi các bạn. Mình vớt hành tím bỏ ra và nêm lại cho vừa ăn. Mình nêm thêm vào nửa muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Một lưu ý nhỏ, nếu mà dùng hoàn toàn bằng nước lọc thì các bạn nên nêm thêm đường ha. Khuấy đều lên và thử lại. Mình thấy rất vừa, tuy nhiên các bạn có thể nêm nếm lại theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cho hành lá nè. Mình tắt bếp rồi rắc tiêu nữa cho thơm. Vậy là hoàn thành rồi các bạn, rất dễ phải không nè? Múc canh ra tô. Rắc thêm hành lá và tiêu nữa. Mình dùng thử nha các bạn. Nước canh trong, vị vừa vặn, khổ qua mềm không quá đắng, dễ ăn, phần nhân bên trong dễ chắc nhưng không bị khô. Vị ngọt từ thịt và tôm, giòn của nấm mèo và bún tàu rất là hấp dẫn. Cách bảo quản đi, khi hầm xong đó, chờ nguội thì các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn các bạn múc ra rồi quay lại trong lò vi sóng khoảng 2 đến 3 phút là canh ngon như mới luôn. Chúc các bạn có được nồi khổ qua hầm thật ngon cho gia đình vào dịp Tết này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.